Một trong những món quà tuyệt vời mà thiên nhiên ban tặng chúng ta là tinh dầu trầm hương. Hãy cùng khám phá điều tuyệt vời này. Tinh dầu premium, nguồn gốc miền Trung Việt Nam, có màu vàng nâu, là tập hợp của hương trái cây, mùi gỗ và hương của đất. Tiếp theo là tinh dầu trầm hương Dulux, nguồn gốc Đông Nam Bộ Việt Nam, màu nâu sẫm, gồm hương trái cây, hương gỗ và mùi của gia vị động vật. Tinh dầu trầm hương Bioremade hoàn toàn tinh khiết, không cồn, không hóa chất và không phối trộn. Được chiết xuất từ trầm hương được tế tạo bằng phương pháp sinh học, nên tinh dầu trầm hương của Bioremade có thể dùng làm mỹ phẩm và dược phẩm mà không gây kích ứng và rất an toàn.